Trong một bài nghe thì đáp án đề bài đưa cho nó sẽ có hai trường hợp. Trường hợp thứ nhất là cả 4 đáp án đều được nói đến. Và trường hợp thứ hai là có một hoặc hai đáp án là không được nói đến. Đây là những đáp án gây nhiễu, gây phân tâm. Và để tránh được sự phân tâm này thì các bạn phải làm như thế nào? Chúng ta sẽ bắt đầu bước theo nhé. Trong một bài thi GLPT thường là họ sẽ cho 4 đáp án 1, 2, 3 và 4. Trong 4 đáp án này, nhiệm vụ của chúng ta là phải tìm ra được đáp án đúng. Như là các bạn đã biết thì đáp án đúng là chỉ có một mà thôi. Vậy thì làm thế nào để chọn ra được đáp án đúng? Thì chúng ta khi mà liếc qua được tất cả đáp án đúng, phần nào các bạn đã có thể tưởng tượng ra được là nội dung cuộc nói chuyện giữa nhân vật nam và nhân vật nữ, thường là nhân vật nam và nhân vật nữ. Vậy thì bây giờ mình với các bạn chúng ta hãy cùng nhau đi làm thử bài này xem ra sao nhé. Các bạn chú ý nhé, đĩa bắt đầu bật đây. 4番会社で男の人と女の人が話しています。女の人は明日何をしなければなりませんか？今度の国際共同プロジェクトについてなんだけど。はい。来月から予備調査のために国内の支社をいくつか回る予定です。あ、そう。それでね、この件で明日アメリカの会社から責任者が来るんだけど、君に通訳を頼めないかな。実は予定していた人が急に来られなくなってね。急に言われても、私に代役が務まりますか？できそうな人は君しかいないんだよ。会議の資料を読み込んで準備してくれないかな。頼むよ。そんな大役、自信ないんですが。なんとかお願いします。はい。ああ、そうそう。例の海外出張の件は許可が下りたから、そっちの準備の方もよろしく。はい、わかりました。女の人は明日何をしなければなりませんか? Và như vậy là đĩa vừa mới bật xong. Trong bài này thì nó rơi vào trường hợp là gì? Có những đáp án không được nói đến. Đó, có những trường hợp thì là có cả 4 đáp án đều được nhắc đến trong bài hội thoại. Nhưng mà trường hợp này là rơi vào trường hợp thứ hai. Đó là gì? Có những đáp án gây nhiễu, tức là không được nói đến, khiến cho các bạn phân tâm. Đó, để mà khi mà làm bài nghe mà các bạn không phân tâm, các bạn phải thật sự bình tĩnh và lắng nghe tập trung vào nội dung của đoạn hội thoại giữa người nam và người nữ, chứ không phải là chỉ liếc nhìn xem là đáp án nào được nói đến. Đó gọi là gì? Bắt được mạch của câu chuyện. Bắt được mạch của câu chuyện giống như là các bạn khi mà các bạn đi khám bệnh ấy, là các bạn bắt mạch của bệnh thì là các bạn mới chữa được bệnh. Thì ở trong bài nghe này cũng như vậy, các bạn bắt được mạch của câu chuyện là các bạn biết là nói đến chỗ nào thì là các bạn sẽ chọn ra được đáp án đúng. Trong bài này thì đáp án số 1 và đáp án số 2 là hai đáp án gây nhiễu. Đáp án số 1 và số 3 là hai đáp án gây nhiễu. Còn đáp án số 2 và đáp án số 4 thì các bạn phải nghe mạch chuyện. Mạch chuyện ở đây là gì? Người nam và người nữ nói chuyện với nhau, người nam là cấp trên và người nữ là cấp dưới. Đề bài hỏi là người nữ thì ngày mai phải làm cái gì? Thì ông người nam này nói là gì? Ngày mai là cái người phiên dịch này thì là không đến được. Đấy, thì là phải nhờ bạn. Nhờ bạn. Đấy, nhưng mà cái cô này bảo là gấp như thế thì làm sao mà nói được? Thì ông này ông bảo gì? Chuẩn bị và làm cách nào đó để có thể hoàn thành. Nhưng mà cô bảo là không tự tin. Nhưng mà ông ấy thuyết phục, thế là cô nhận lời. Vậy thì đáp án đúng chính xác ở đây chỉ có thể là đáp án số 2. Đó. Đáp án số 1 cái cụm từ cai gai sụt trô này cũng được nhắc đến. Nhưng người ta nói gì? Cái từ sột chi no hoga, cái đấy là mình chưa memo mà chưa ghi vào đây mà mình nhớ trong đầu, có nghĩa là gì? Cái việc trước đó, cái việc đó, sore đúng không? Sore là cái đó. Còn sột chi là sochira là cái đó. Sochira là chỗ đó. Đấy. Cái việc đó là cái việc được nhắc đến lúc trước. Đấy là ông ấy nhờ cái việc đó. Do vậy là đáp án số đây là đáp án số 2. Điểm chú ý ở đây của các bạn là gì? Phải tập trung vào mạch chuyện, chứ không chỉ là gì nhìn 4 đáp án này xong bắt đầu lựa chọn. Lúc bây giờ thì các bạn rất là rối.
Vì không biết là được đáp án nào được nói đến, đúng không? Mà các bạn đã bỏ qua cái mạch chuyện rồi nên là không để ý được. Đấy, cho nó là các bạn gì? Liếc qua 4 đáp án này, như tưởng tượng ra nội dung này. Đó, sau đó là các bạn nghe vào mạch chuyện và bắt đầu chọn được đáp án đúng. Đó là cách làm của phương pháp này. Hy vọng rằng là các bạn sẽ áp dụng này vào trong bài thi GLPT và các bạn lên luyện tập thường xuyên để có thể có phản xạ nhanh. Đến lúc cần dùng là chỉ cần nôi ra dùng thôi, không cần phải suy nghĩ nhiều. Còn nhiều điều hay nữa mình sẽ bật mí ở những video tiếp theo. Bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.